Có những chương trong lịch sử bóng đá người ta gọi tên bằng cảm xúc, và cũng có những chương người ta chỉ nhớ đến với những tiếng thở dài. Trong giai đoạn 2014-2015, đó là một thời mà AS Roma sống trong giấc mơ phi châu, nơi mà ba mũi tên đen Gervinho, Dubia và Ibarbo tung hoành trên hàng công như cơn gió lạ lẫm. Họ đến với ánh mắt kỳ vọng nhưng phải rời đi trong cái cúi đầu của những kẻ không bao giờ tìm được nhịp điệu tại Serie A. Gervinho, Dubia và cuối cùng là Ibarbo. Ba con người, ba mảnh ghép lạc nhịp tạo thành một bản hòa tấu dang dở. Người ta không trách họ, bởi trong cái cười còn có cái thương của những cầu thủ khao khát được ra sân, được cống hiến. Và dù có thất bại, họ vẫn là một phần ký ức, một chương trái ngang trong vòng quay lịch sử của bóng đá thế giới. Và cả trong câu chuyện đầy cảm xúc này, nó mang tên AS Roma. Nếu như ở thế giới bóng đá ngoài đời, họ không để lại dấu ấn nhiều tại AS Roma, thì bộ ba này lại trở thành những huyền thoại trong cộng đồng game thủ FIFA, và đặc biệt là trong phiên bản FIFA 15 và phiên bản FIFA Online 3, nhờ tốc độ và sức mạnh vượt trội. Nói không hoa thì bộ ba này từng có thời điểm họ hot đến mức gần như là ở trong rank, bất kỳ huấn luyện viên nào cũng muốn sở hữu ba nhân vật này. Và cho tới nay, bộ ba này mới được tái xuất đầy đủ trở lại trong FC Online, đầy ngẫu hứng, đầy đam mê, cảm xúc dâng trào, bởi vì một thời họ đã là những ký ức tươi đẹp của những người chơi FIFA Online tại Việt Nam. Chào mừng anh em đến với bài review về bộ ba Tam Tấu Roma mùa giải 25 Hero. Xuất hiện đầu tiên trong game ở mùa giải tôn vinh các anh hùng, đập vào mắt chúng ta là bộ chỉ số mượt của cả ba anh chàng. Đầu tiên, hãy nói đến Gervinho. Gervinho cao 1m79, nặng 68kg và thể hình nhỏ. Ở mùa 25 Hero, anh được định hình rõ ràng là một cầu thủ chạy cánh thuần tốc độ, chỉ sở hữu chân 3.5 thôi, và ở mức lương 27, chỉ số ẩn duy nhất mà tốc độ. Nhìn qua là biết ngay đây là một máy chạy đích thực ở hành lang biên. Và mình đã từng nói với anh em một câu quen thuộc, tiền đạo cánh thì cần những gì nhỉ? Gervinho gần như là có hết đấy nhỉ. Tốc độ cực cao, chạm ngưỡng 130x ở thẻ cộng 5 max level. Một khi mà Gervinho đã tăng tốc, hậu vệ muốn đuổi theo anh thì cũng phải chuẩn bị tinh thần là cũng có thể hít khói. Chạy thoát pressing, bứt lên sau lưng hàng phòng ngự rồi cắm đầu lao xuống, thì Gervinho chính là định nghĩa của từ cháy cánh. Với khả năng tạt bóng, ngoại trừ cái chân 3 sao khá là phong trào, thì chân phải của anh này tương đối là ổn định. Tạt bóng cũng có điểm rơi, thường thì cong và thuận đà băng vào của tiền đạo phía trong. Những ai đá chiến thuật thuần đá biên thì Gervinho sẽ là một mảnh ghép hoàn hảo. Giấy bóng cũng là một điểm cộng lớn của anh chàng này. Ngoài đời ra sao thì trong game cũng y như vậy. Còn nhớ những thời đang còn đá là đồng đội của Eden Hazard thì Gervinho quẩy cũng có kém gì Hazard đâu. Và trong game thì cũng vậy luôn. Gervinho dề rất mượt, bóng dính trần, bẻ hướng gọn, chuyển hướng mượt mà với 5 sao kỹ thuật. Anh em hoàn toàn có thể sử dụng những pha skill như flip flap, rainbow hay đơn giản là sâu kim 30k một cái để vặn lưng hậu vệ. Nói về khoản dứt điểm thì đây là chỗ cần cân nhắc đấy nha. Với chân thuận là chân phải 5 sao thì những cú DD, D thường hay ZD cũng có thể là chấp nhận được, nhưng mà bóng cũng không phải đi quá căng. Nhưng phải nói rằng nếu bóng rơi vào cái chân trái 3 điểm thì ôi thôi, xác định luôn. Và đây chính là bản ngã của Gervinho. Chúng ta vẫn biết rằng anh này trong những năm tháng đá ở Arsenal thậm chí gôn trống còn đá ra ngoài. Chính vì vậy, ở trong game này thì tôi cũng không hy vọng nhiều, và anh em cũng nên vậy nhé. Nói chung là cầu thủ này có lực sút không cao, chính vì vậy cho dù là góc đẹp thì anh em vẫn cần phải nắn nót đấy nha. Cuối cùng thì do thể hình nhỏ và thể chất cũng khá thấp, Gervinho không phù hợp với những pha va chạm trực diện, những tình huống tì đè với CB đối phương hay là tranh chấp tay đôi. Anh này sẽ thể hiện được sự thất thế khá rõ. Ở giữa bài review sẽ là Pablo Ibarbo, cái tên thứ hai trong bộ Tam Tấu Roma và cũng là một máy chạy bên hành lang cánh. Nhưng nếu Gervinho là một kiểu lắt léo mềm mại thì Ibarbo lại thiên về sức mạnh và tốc độ, một con mãnh thú đúng nghĩa. Ibarbo cao tới 1m88, nặng 79kg và thể hình trung bình với chân 45. Mức lương dễ chịu cùng với bộ chỉ số tốc độ rất cao, 128 tăng tốc, 126 tốc độ. Anh chàng này dễ dàng đè mặt hậu vệ, chạy nước rút và phá vỡ khối phòng ngự của đối phương một cách đơn giản và hiệu quả. Chạy chỗ thì cũng tương đối khôn, chọn vị trí lên tới 124 ở cộng 5 max level. Nhiều khi cũng chẳng cần phải có bóng, Ibarbo đã di chuyển đúng điểm rơi để nhận được trong khe, đâm thẳng vào half space như một chiếc tàu phá băng. Dứt điểm thì sao nhỉ? Tương đối ổn áp nhưng không sướng nhỉ. Chân phải thì sút khá ngon, đặc biệt là những cú D thường hoặc là DD trong vòng cấm. Còn chân trái thì tuy rằng 4 sao nhưng rất là kém. Độ ổn định thì gần như không có.
Đôi khi cơ hội rõ ràng thì anh lại xử lý lỗi nhịp hoặc là sút thiếu lực gây tiếc nuối. Nói chung là animation dứt điểm của Iwabo là không tốt. Điểm yếu rõ ràng nhất của Iwabo chính là khả năng đánh đầu, mặc dù cao tới 1m88 nhưng cảm giác bật nhảy thì không thực sự tốt. Chọn vị trí đánh đầu không đủ bén và thường xuyên đưa bóng ra ngoài ở những tình huống ngon ăn. Nói chung là do AI rồi các bạn ạ. Khoản chuyền bóng và phối hợp thì nói chung là ở mức đủ dùng. Anh em dùng anh này thì cũng phải nắn nót chứ không thể chuyền bừa xúc bậy được đâu. Chuyền ngắn chuyền dài thì đều ở mức trung bình, chỉ số là 117 và 102. Nên nói chung là sử dụng Iwabo thì tốt nhất hãy để anh ta xử lý gọn gàng, lấy thăng bằng tốt trước khi tung ra những đường chuyền, tránh những đường chuyền quay lưng và đá một chạm kiểu phức tạp thì rất dễ là tạch. Dây bóng thì các bạn sẽ bất ngờ đấy. Mặc dù là cao to nhưng mà Iwabo dây khá mượt, bẻ hướng không bị quá là cứng đơ nhưng vẫn là hạn chế so với những cầu thủ nhỏ con và thanh thoát hơn. Nhưng hãy chú ý, điểm mạnh nhất của Iwabo chính là thể hình. Chính vì vậy hãy gồng mình lao vào hàng phòng ngự một cách đột ngột và làm cho đối phương bị loạng choạng. Ngoài ra thì với thể lực tốt và thể hình to, Iwabo cũng có thể hỗ trợ phòng ngự khá hiệu quả với những tình huống pressing tầm cao và tì đè so vai với hậu vệ biên. Tranh chấp ở 1/3 giữa sân thì Iwabo có thể làm tốt khả năng này. Cuối cùng là con hàng Doumbia, trung phong trong bộ ba này. Sở hữu một tốc độ ấn tượng với chỉ số lên tới 127-128. Doumbia là mẫu tiền đạo cắm rất nhanh, di chuyển khôn ngoan và xoay sở tốt. Anh luôn chủ động tìm ra khoảng trống sau lưng hàng phòng ngự đối phương và sẵn sàng tung ra những pha nước rút đầy bất ngờ. Các bạn còn chơi FIFA Online 3 thì đương nhiên là phải nhớ đến chàng trai này. Một trong những cầu thủ mà gần như giải đấu nào cũng xuất hiện ở Super League những mùa đầu tiên. Đó là một con hàng vô cùng hoài niệm phải không nào? Khả năng dứt điểm của Doumbia cũng là một điểm đáng chú ý. Những pha cứa lòng của anh này tương đối là hiểm hóc, bóng đi cong, quỹ đạo khó chịu. Tuy nhiên là với chân không thuận 4 sao thì người chơi vẫn nên nắn nót căn chỉnh kỹ trước khi dứt điểm nếu muốn đạt hiệu quả tối đa. Ở trong vòng cấm thì đây là mẫu tiền đạo đáng tin cậy để kết thúc những tình huống nguy hiểm và đặc biệt là với những anh em thích chơi kiểu dây bóng dính hay là đỡ bước một xoay lưng nhanh. Khả năng phối hợp của Doumbia là tương đối ổn định. Doumbia xử lý bóng gọn gàng, có thể phối hợp nhanh ở phạm vi hẹp, ban bật nhịp nhàng và mở ra nhiều phương án cho tuyến trên. Tuy nhiên thì anh chàng này vẫn tồn tại một vài điểm hạn chế. Thể hình thì không phải là quá to, anh này khá là tương đồng với Eto nhưng bé hơn một chút. Cao 1m79, nặng 74kg. Cầu thủ này không có quá nhiều lợi thế trong những pha tranh chấp tay đôi, đặc biệt là khi đối đầu với những trung vệ to cao mạnh mẽ về thể lực. Điểm yếu rõ nhất là khả năng chơi đầu. Mặc dù có thể hình đủ dùng nhưng Doumbia thường xuyên là bỏ lỡ các cơ hội không chiến, kể cả những tình huống thuận lợi. Thì ngoài đời anh này cũng có đánh đầu mấy đâu. Khả năng sút xa của anh này cũng ở mức ổn, không quá dở nhưng cũng không phải là hay. Và nói chung là lực sút thì cũng không phải là quá ấn tượng. Tổng kết lại thì dẫu cho không còn ở đỉnh cao phong độ như trong ký ức của những anh em chơi FIFA 15 hay là những ngày đầu chơi FIFA Online 3, bộ ba Gervinho, Iwabo và Doumbia ở mùa 25 Hero vẫn là một làn gió đầy hoài niệm trong lòng những người chơi FIFA Online. Họ không phải là những cái tên hoàn hảo nhưng lại mang lại những mảnh ghép rất riêng, từ tốc độ, sự hoang dại và chút gì đó là bản năng, cả nét lạc nhịp của con người nữa, đồng thời đó là những tiếng cười phải không nào? Trong một trò chơi đầy toan tính như FC Online thì đôi khi những cái tên như thế tưởng chừng đã bị lãng quên lại là thứ khiến người ta nhớ mãi. Bởi họ không chỉ là những cầu thủ, họ còn là những phần ký ức của anh em chúng mình, là hồi chuông cảm xúc trong những năm tháng chúng ta còn gắn bó với tựa game này. Và còn gì tuyệt vời hơn khi những ký ức đó ùa về với tôi, với một số những anh em đã từng chơi dòng game này trong suốt 10 năm qua. Với anh em thì sao? Anh em đã sử dụng bộ ba này trong game rồi chưa? Đừng quên để lại những cảm nhận của mình về bộ ba AS Roma nhé. Và nếu thấy hay thì đừng ngần ngại để lại một like, một subscribe cho Bình Phôi Studio và đồng thời gợi ý thêm những con hàng sẽ lên sóng tiếp theo. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn vì đã theo dõi hết video. Hãy bấm đăng ký theo dõi kênh của mình và nhớ bật nút chuông thông báo ngay bên cạnh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào mình ra trong tương lai. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn.